bác sĩ kiểm tra xem em bị làm sao nghe chưa. Chào mọi người nhé, hôm nay mình sẽ cho Bibi đi khám bác sĩ vì Bibi mấy hôm nay ăn rất là ít và ngủ nhiều ấy, nên là mình cảm thấy rất là lo lắng luôn. Nên là mình sẽ cho bé nhà mình đi khám này xem em ấy bị làm sao nha mọi người nha. Giờ mẹ sẽ cho em đi khám bác sĩ nhá. Em phải ngoan nghe chưa? Em phải nghe lời bác sĩ nghe chưa? Giờ hai mẹ con mình đi nhá. Chị ơi, bé nhà em ấy, mấy hôm nay là bé hơi bị biếng ăn một chút đấy chị. Bé có ngủ nhiều quá, chị kiểm tra xem bé sức khỏe bé làm sao của em đấy ạ. Dạ vâng. Con ngoan nào, theo bác sĩ nha. Không sao hết nha, con nghe bác sĩ nào. Tí nữa chị cho em thuốc bôi luôn cho bé nhá. Rồi, con ngoan không sợ nhá. Đi ngoan là bác sĩ kiểm tra cho Bi nhá. Ở nhà mình có thấy bé khó khè gì không chị? Dạ không chị ơi, nhưng mà em cảm giác như là bé nó bị trướng bụng đó chị. Và ăn ít nữa. Mình nha, không có sao nhé. Bé đi phân sao chị? Bé đi phân cũng hơi lỏng một chút thôi chị. Lỏng với kiểu mà lỏng nước hay là lỏng kiểu sệt xong kem nhầy nhầy? Dạ sệt thôi chị. Vào đây em cho bé xuống uống. Không sao. Ngoan, không sao nha. Không sao nha, bác sĩ khám cho em nào. Không thì chị bế cũng được, khó quá thì chị bế. Mẹ này. Dạ bé ăn trái cây và uống sữa chị. Mấy nay có ăn trái cây gì lạ không? Dạ không ạ. Vẫn là đồ ăn bình thường em hay cho ăn ạ. Uống sữa, mình cho uống sữa gì? Sữa bột cho bé trẻ sơ sinh á chị. Meji ạ. Không, thì chọn một tí thôi. Không sao nhá, em làm ngoan nhá. Không sao. Chào. Nhá, em không sao nhá. Không sao. Không sao ngoan này. Bé rối loạn tiêu hóa thôi. Ngoan, không sao. Được rồi.
sao không sao. Đi sang mẹ nào, đi sang mẹ nào. Tải quá. Xong rồi. Rồi chắc rồi đi về. Xong rồi, Đi về. em không sao cả. Xong rồi. Về ăn, chịu khó ăn đi khỏi gặp bác sĩ nha. Dạ. Đây khăn của em. Đúng rồi, nằm đấy. Rồi. Không sao. Em mẹ nhá. Siêu âm cho bé thì với kết hợp với triệu chứng của bé thì bé chỉ với mặt tiêu hóa. Bây giờ em sẽ bổ sung men cho bé và về chị điều chỉnh lại cái chế độ ăn, sẽ chia nhỏ ra làm nhiều bữa và ăn hỗ trợ sao cho bé nhai kỹ, đừng có để bé nhai gọi là nhai không kỹ và nuốt chửng đấy. Đó. Rồi bổ sung men cho bé nhé. Chia nhỏ nhiều bữa ăn ra, ăn những cái đồ dễ tiêu thôi nhé. Vì nếu mà thấy bé mà có những triệu chứng bụng nhiều quá thì hạn chế cái sữa thì em lại cho uống ít lại nhé. Để cho uống nhiều một lúc quá cho nhiều bữa khó tiêu nhé. Em lấy thuốc cho bé nhá. Và đi về nhá. Trời ơi, trời ơi. Đấy, em không sao cả đâu nhỉ. Đấy, uống thuốc là khỏe thôi. Em uống thuốc là khỏe liền, không sao hết. Đợi bác sĩ lấy thuốc cho em nhá. Rồi hai mẹ con mình về nhá. Bác sĩ lấy thuốc cho hai mẹ con mình về nhá. Bác sĩ đang lấy thuốc cho em đấy. Bác sĩ lấy thuốc cho em uống cho nhanh khỏi nhá. Em không sao cả đúng không? Đi rồi mẹ giận lắm đấy nhỉ. Ở đây nhé. Em có đi hướng dẫn cái này rồi nhé chị nhé. Là buổi sáng sẽ uống 2 gói và chiều uống 2 gói. Chị có thể pha lẫn với sữa để uống được nhé. Miễn sao là đưa vào miệng là được. Dạ. Cầm miếng. Chờ miếng. Em cảm ơn bác sĩ đi. Em cảm ơn bác sĩ. Bye bye em nhá. Dạ. Em đi về em ăn khỏe nhá. Ăn khỏe nhá. Dạ. Ăn khỏe phải gặp nhau nữa nhá. Dạ. Con chào bác sĩ nha. Đây em gửi chị thuốc của tôi. Dạ vâng, em cảm ơn ạ. Dạ. Em về đây chị. Dạ rồi, em chào chị. Dạ hai mẹ con mình về nhá. Em đi về nhá. Bye bye em nhé. Dạ, bye bye bác sĩ nha. Bye bye bác sĩ. Con mình về nha. Chào với mẹ nào. Bye bye. Về. Chào. Nào, về nhà rồi. Về đến nhà rồi. Em nói bụng rồi đúng không? Ngồi đây mẹ làm đồ ăn cho em nhá. Mẹ lấy chuối cho em ăn nào. Giỏi quá. Ngồi đây với mẹ nha. Mẹ lấy đồ ăn cho em nào.
ơi, em bé giỏi nào. Đưa mẹ. Ngon không con? Ngon quá nhỉ. Em ăn giỏi nha. Em ăn giỏi cho nhanh khỏe nha. Mọi người ơi, mình mới cho BB đi khám bác sĩ về. Bác sĩ kêu là sức khỏe của bé không hề có vấn đề gì nhá, chỉ có bị viêm ruột nhẹ một xíu thôi. Bác sĩ có cho men tiêu hóa này, có men tiêu hóa về cho bé nhà mình uống. Thì kết hợp với ăn uống khoa học là bé sẽ khỏe lại thôi nhé mọi người nhá. Nào, đi ăn giỏi nhá, đi ăn giỏi xong rồi mẹ đi pha thuốc cho em uống nhá. Em ăn nào. Em ăn giỏi rồi mẹ pha thuốc cho em uống là em sẽ khỏe thôi đúng không? Ngon không con? Ừ. Ăn nào. Ăn ngon nào. Ăn giỏi để mẹ pha thuốc cho em nhá. Ngon quá. Bác sĩ bảo em không sao. Em chỉ bị viêm ruột nhẹ thôi. Em uống thuốc là sẽ khỏi. Ngon ha. Ngon quá. Em ăn xong rồi, bây giờ mẹ pha thuốc cho em uống nhá. Đây, để mẹ pha. Đây, em cầm lấy, em cầm cái này cho mẹ. Rồi, giỏi quá. Đây này, men của em đấy, bác sĩ dặn là chỉ uống 1/2 gói thôi nha. Uống 1/2 gói thôi. Được rồi. Đây. Mẹ lấy phích sữa nha. Nào, ngồi ngoan nào. Rồi em đưa cho mẹ nha. Em đưa cho mẹ. Cắt lại. Rồi để mẹ lắc đều nhá, lắc đều thuốc cho em này. Lắc đều cho ăn thuốc nhá, cho em uống là em khỏi nào. Được rồi. Em uống thuốc là em khỏi ngay đúng không? Em uống hết thuốc là cái bụng em nó khỏe nè. Con đói à? Ừ. Uống từ từ đi chứ.
Đi khám về con đói lắm hả? Con uống mạnh thế. Uống đi con. Uống giỏi cho nhanh khỏe nha. Uống lâu uống nhiều. Nước à? Đấy à? Ôi mọi người ơi, Bibi đã uống hết sạch sữa rồi này, quá giỏi luôn đúng không ạ? Thế này Bi nhanh khỏi bệnh lắm đây, đúng không? Giỏi quá, bây giờ mẹ vỗ hơi cho em một lúc rồi em đi ngủ nhá. Mẹ vỗ hơi cho em nhá. Em ngủ ngoan à?
Gì đấy? Em nghĩ gì đấy? Em ngủ đi. Ừ. Mẹ cho em nhá. Mẹ em. Hôn mút tay nè, Hư nè, hôn mút tay.